ta. Em là giọt mưa tươi mát cho lá cây mùa hè. Em là bài thơ như hương loa ngọt ngào để suốt đời anh mãi gọi tên em. Chào các bạn. Vừa rồi là mình đánh vừa một đoạn của ca khúc Khát vọng tình yêu của nhạc sĩ Vũ Ngọc Quang. Thì hôm nay mình sẽ chia sẻ đến các bạn cách chơi của bài hát này cũng như tiết tấu và hợp âm của bài hát Khát vọng tình yêu. Để chơi được ca khúc này thì trước tiên thì ta biết được chủ âm của bài hát. Hợp âm này là chơi trên chủ âm bài hát này chơi trên tông sơn trưởng. Hợp âm này, bài hát này gồm có những hợp âm như là son trưởng, la thứ, rê trưởng bảy, son trưởng, mi thứ, si thứ, đô trưởng, rê trưởng bảy và cuối cùng là son trưởng. Thì các thế tay bấm của các hộp âm này thì các bạn có thể lên trên mạng xem, hoặc là mình sẽ để dưới phần mô tả để cho các bạn dễ xem. Thì để chơi được bài này thì bài này nhìn chơi trên nhịp 4/4 và đánh trên điệu slow. Điệu slow là có cách rải là như sau. Thứ tay son trưởng và đánh bát của nó là dây 6 thì có thứ tự là bát 3 2 1 2 3, bát 3 2 1 2 3, chuyển đô bát 3 2 1 2 3, bát 3 2 1 2 3, chuyển về la thứ bát 3 2 1 2 3, bát 3 2 1 2 3, rê trưởng 7 bát 3 2 1 2 3, bát 3 2 1 2 3, giờ lại son trưởng bát 3 2 1 2 3. Thì mỗi hợp âm thì mình sẽ chơi 2 lần như giai điệu như này: bát 3 2 1 2 3, bát 3 2 1 2 3. Mình sẽ để hợp âm của bài Khát vọng tình yêu này ở dưới phần mô tả, các bạn có thể xem, vừa xem video và vừa theo dõi. Thì sau đây thì mình sẽ đánh quay lại một lần bài hát này, và những lúc nào chuyển thì mình nói chuyển, và lúc xong đoạn 1 của bài hát này. Thì tới đoạn điệp khúc của nó thì có những hợp âm là son trưởng, mi thứ, đô trưởng, si thứ, mi bảy, la thứ, rê trưởng bảy và cuối cùng là
son trưởng. Thì mình sẽ đánh qua một lần phần điệp khúc để suốt đời anh.